Hiểu đúng câu người không vì mình, trời chu đất diệt. Mỗi cô gái cần hoàn thiện bản thân để tự tin và hạnh phúc hơn. Ai cũng có khuyết điểm, hãy thẳng thắn thừa nhận những khuyết điểm của bản thân và tìm cách khắc phục chúng. Mỗi người đều có những đánh giá, nhận định và phán xét riêng đối với mọi sự vật, hiện tượng trong đời sống xã hội, không ai giống nhau cả. Cùng một vấn đề sẽ luôn có người khen, kẻ chê, người thích, kẻ ghét. Ngay cả khi ta sẵn lòng lấy thân mình làm đá lót đường cho dòng người qua lại, vẫn sẽ có những người chê bai bước trên da thịt ta không yên chân. Sống nhún nhường, cam chịu cũng chưa chắc đã làm hài lòng số đông, mà đôi khi còn đánh mất giá trị của bản thân. Thế nên ta cần học cách sống thuận theo tự nhiên, cứ để vạn sự tùy duyên, được ai thì tốt, mất ai cũng đừng quá để tâm. Không nên lúc nào cũng đặt nhu cầu của người khác lên trước nhu cầu của bản thân, và cũng đừng quá quan tâm những lời chê bai xung quanh. Nếu không làm tổn hại đến ai, không sống thẹn với lương tâm thì không cần mất công giải thích hay bận lòng với những người không hiểu mình. Điều gì cần chứng minh, cứ để thời gian tự trả lời. Tốt hơn hết phải học cách yêu thương bản thân và biết sống vì mình. Mọi người thường nói với nhau người không vì mình, trời chu đất diệt. Câu nói này thường được dịch nghĩa là trong mọi hoàn cảnh, phải ưu tiên lợi ích cá nhân của mình trước, nếu không chắc chắn sẽ luôn thua thiệt so với người khác, bị trời đất của trách. Tuy nhiên, đây không phải là bản dịch sát nghĩa, nên nhiều người thường hiểu nhầm về ý nghĩa của câu nói này. Được biết, trong tập 24 của Phật Thuyết Thập Thiện Nghiệp Đạo Kinh có viết: nhân sinh vi kỷ, thiên kinh địa nghĩa, nhân bất vi kỷ, thiên chu địa diệt. Chữ vì là một từ tiếng Hán có hai nghĩa, một là vì, hai là tu dưỡng. Nên thực tế, hàm ý sâu xa của câu nói này muốn nhắc nhở con người nếu sống mà không biết tu dưỡng đạo đức sẽ không bao giờ có chỗ đứng trong trời đất. Không sát sinh, không ăn trộm ăn cắp, không tà dâm, không nói dối, không hai lời, không khinh ngữ, không ác khẩu, không tham lam, không oán hận, không tà kiến thì mới là vì mình chân chính. Tuy nhiên, đa số chúng ta đều hiểu sai theo lối sống vị kỷ, ưu tiên quyền lợi của mình trước, không quan tâm đến bất kỳ ai. Nhiều người vịn theo ý nghĩa sai của câu nói này mà bằng mọi giá tranh quyền đoạt lợi, không từ thủ đoạn nào miễn là bản thân đạt được sự giàu có, thành công. Đây là một tư tưởng rất nguy hiểm. Trong số những câu nói truyền cảm hứng cho nữ giới ngày nay, hãy luôn là chính mình, phải sống cho bản thân cũng là những tuyên ngôn sống quen thuộc với thông điệp. Phụ nữ không nên quá cam chịu, chỉ biết hy sinh cho người khác mà còn phải biết đấu tranh cho những quyền lợi, giá trị của bản thân. Nhưng nếu không hiểu hết hàm ý, ta sẽ dễ có những tư tưởng lệch lạc, cổ suý lối sống ích kỷ cá nhân mà không quan tâm đến gia đình, người thân xung quanh. Nhân vô thập toàn, vốn dĩ không ai trong chúng ta hoàn hảo cả. Mỗi người đều có những ưu, khuyết điểm khác nhau. Thế nên ta không thể khăng khăng duy ý chí, luôn cho mình là đúng mà không chịu lắng nghe, tiếp thu những góp ý chân thành để ngày càng tu dưỡng, hoàn thiện bản thân hơn. Nhiều phụ nữ theo đuổi tuyên ngôn sống hãy luôn là chính mình, cho rằng bản thân không cần phải vì ai mà thay đổi. Người đàn ông thật lòng yêu thương nhất định sẽ đồng ý chấp nhận và tự nguyện ở cạnh bên dù bất kể có chuyện gì xảy ra. Thật ra, đàn ông khi yêu thương nhiệt huyết, họ bày tỏ tình cảm bằng cách quan tâm, chiều chuộng, không bao giờ so đo, tính toán thiệt hơn với người mình yêu thương. Nhưng vốn dĩ trên cuộc đời này ngoại trừ cha mẹ, đâu ai có trách nhiệm phải yêu thương ta vô điều kiện. Thế nên đừng ngạo mạn mà bảo thủ, giữ khư khư những thói hư, tật xấu nhưng vẫn mong được chồng, người yêu phải cưng chiều. Nhiều cô nàng tính tình ngang bướng, ương ngạnh, dù biết mình sai vẫn ép bạn trai anh xin lỗi em đi thì chỉ một vài lần đầu. Người đàn ông sẽ cho rằng đó là sự nũng nịu mà nhượng bộ, nhưng cái gì cũng có giới hạn nhất định. Những giận hờn vô cớ lặp đi lặp lại quá nhiều lần sẽ làm đối phương mệt mỏi, mất dần sự kiên nhẫn, bao dung. Phụ nữ không nên quá tự tin vào tình cảm của đối phương dành cho mình mà nghĩ rằng họ sẽ không bao giờ rời đi. Chuyện tình cảm vốn dĩ không thể nói trước điều gì. Nhiều cặp đôi mới hôm qua còn yêu tha thiết, nhưng chỉ sau một đêm tranh cãi đã vội trở thành người dưng trong ký ức vụn vỡ. Không có gì trên đời này là mãi mãi. Để có một tình yêu đẹp, cả hai đều cần phải cố gắng. Dẫu biết rằng mỗi chúng ta ai cũng là một, là riêng, là thứ nhất, một. Ai cũng có những giá trị đặc biệt và đều xứng đáng được sống một cuộc đời theo ước nguyện cá nhân riêng. Nhưng chúng ta không chỉ tồn tại trong thế giới chỉ có một mình. Tất cả những mối quan hệ xã hội quanh ta luôn cần sự hài hòa trong cách giao tiếp, ứng xử mới có thể gắn bó lâu dài. Nhất là trong tình yêu và hôn nhân gia đình, sự hy sinh từ hai phía là điều cần thiết để vun vén và xây dựng hạnh phúc trăm năm. Không được ly hôn vợ mới sinh, tôi đau và uất khi phải chăm con người khác. Tôi bị mắc kẹt trong tình thế đau khổ khi chưa được phép ly hôn vì vợ mới sinh, biết đứa trẻ là con người khác nhưng vẫn phải chăm vì vợ không còn chỗ dựa nào nữa. Bấy hôm nay, mọi người bàn tán nhiều về một nội dung trong nghị quyết 01/2020 từ Hội đồng Thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao, rằng người chồng không có quyền yêu cầu ly hôn khi vợ đang có thai hoặc mới sinh con dưới 12 tháng tuổi, ngay cả khi đứa trẻ là con người khác, khiến vết thương lòng vẫn đang sưng tấy của tôi một lần nữa bị khơi dậy. Nhiều người tưởng đó là quy định mới, nhưng tôi biết rõ điều đó được quy định từ lâu trong luật hôn nhân và gia đình, văn bản trên chỉ hướng dẫn rõ hơn mà thôi. Bởi chính tôi ở trong tình huống tương tự. Thật ra cho dù pháp luật không cấm, chắc tôi cũng không đang tâm bỏ vợ khi cô ấy đang ôm đứa con đỏ hòn.
Nhưng nỗi đau khổ của một người chồng như tôi nếu ai không trải qua sẽ không hiểu được nó khủng khiếp đến thế nào. Khi vợ đang mang thai, tôi đã nghe phong thanh một vài lời dị nghị về người cha thật sự của đứa con trong bụng cô ấy, nhưng đều gạt phắt ra khỏi đầu. Không muốn niềm hạnh phúc sắp được làm cha mẹ mà hai đứa phải cố gắng gần 5 năm mới có bị vật đục. Khi đứa bé ra đời, ôm nó trong tay, tôi bật khóc vì cảm nhận sự gắn kết thiêng liêng giữa cha và con, cảm thấy mình có thể làm bất cứ điều gì để che chở, nuôi nấng sinh linh bé nhỏ này. Thế nhưng sau khi làm tiệc đầy tháng, xem lại hồ sơ sức khỏe của hai mẹ con, nhìn thông tin nhóm máu của đứa bé, tôi bàng hoàng nhận ra nó không thể là con mình. Tôi lấy bút đỏ khoanh tròn thông tin đó và đưa cho vợ. Cô ấy ngay lập tức hiểu chồng muốn nói gì và khóc ròng thú nhận mọi chuyện. Hóa ra vợ tôi gặp lại người yêu cũ, người vẫn để lại vết đau trong lòng cô ấy. Chia tay với anh ta là chuyện khiến cô ấy không cam lòng nhất trong quá khứ. Anh ta cũng đã vợ con đến Huế. Họ hẹn gặp nhau nói một lần cho hết mọi khúc mắc trong lòng để tiếp tục cuộc sống mới. Nhưng không ngờ sau những giãi bày và nước mắt lại là sự vượt giới hạn và phản bội. Lấy tôi mấy năm cố mãi vẫn không thấy gì. Gặp lại người đó một lần đã có thai. Vợ tôi biết gần như chắc chắn anh ta là bố đứa trẻ. Vốn cô ấy định phá bỏ để phi tang tội lỗi, nhưng vì đã đợi rất lâu để làm mẹ nên cuối cùng vẫn để lại với hy vọng không ai phát hiện ra. Không ngờ sự thật lại vỡ lở nhanh như vậy. Vợ nói cô ấy có tội nên tôi muốn xử lý thế nào cũng chịu, không dám oán trách. Suy nghĩ đầu tiên của tôi lúc đó là ly dị. Tôi không chịu nổi nỗi đau đớn và nhục nhã này. Tôi gọi điện cho anh bạn làm luật sư, lấy cớ hỏi cho người khác để tìm hiểu thủ tục ly dị, nhưng anh ấy nói trước khi đứa trẻ tròn 1 tuổi, người chồng không thể đơn phương yêu cầu ly hôn. Điều này khiến tôi phát điên vì cảm thấy bất công. Rõ ràng tôi là nạn nhân, tại sao lại bị trói buộc như vậy? Nhưng sau khi bình tĩnh lại, nhìn vợ phờ phạc ôm con quấy khóc, tôi biết là dù pháp luật cho phép đi nữa, mình cũng không đang tâm vứt bỏ cô ấy trong giai đoạn này. Với người phụ nữ vừa sinh con, điều đó quá tàn nhẫn, có thể gây những hậu quả nặng nề cả về thể chất lẫn tinh thần cho hai mẹ con. Tôi đành đối xử tàn nhẫn với chính tôi. Với người vợ cắm sừng chồng và mang thai với kẻ khác như vậy, dù không ly hôn, lẽ ra tôi có thể trả cô ấy về nhà ngoại. Nhưng vợ tôi không có nhà ngoại để nương tựa. Bố mẹ đã mất, người anh ruột vừa nghèo vừa đông con, tình cảm anh em cũng không tốt lắm, cô ấy hoàn toàn không thể nhờ vả. Thu nhập của vợ tôi không thể nào đủ để thuê nhà, nuôi con và thuê người giúp đỡ. Vì thế, tôi chỉ có thể tiếp tục để vợ ở nhà mình. Sự hiện diện của đứa trẻ, tiếng khóc của nó như sự tra tấn đối với tôi, luôn nhắc nhở tôi về sự thất bại cay đắng của mình. Chịu đựng ít ngày như thế, tôi bỏ ra ngoài thuê nhà ở tạm chờ đến lúc ly hôn, nhưng đi được vài tuần thì bạn thân của vợ gọi điện cầu xin tôi quay về. Vì mấy người bạn thay nhau đến giúp cũng chỉ quay vòng được chừng ấy thời gian, không thể ở thêm được nữa. Cô bạn kia bảo tôi, anh không cần giúp cô ấy nhiều, chỉ cần đêm ở nhà để cô ấy vững dạ, nhớ khi có việc cấp bách cần nhờ thôi. Tôi lạnh lùng từ chối, nhưng hôm sau vẫn trở về vì không đành lòng. Tôi luôn kiếm việc để làm, chờ khuya mới về nhà để khỏi phải nhìn thấy hai mẹ con, nhưng nhìn hai mẹ con vật lộn với nhau, tôi không đành lòng làm ngơ được. Đành giúp cô ấy lúc pha sữa, lúc bế hộ. Vợ tôi quá stress nên rất ít sữa, trong khi thằng bé có vẻ ghét ăn sữa ngoài, khóc quấy luôn. Nhìn nó, nhớ lại cảm giác lúc ôm nó vào lòng khi mới ra đời, lòng tôi trào lên thương xót. Càng ngày tôi càng làm giúp nhiều việc hơn, rồi dần dần cứ hết giờ làm, trừ khi có hẹn nhậu với bạn, tôi đều về nhà hỗ trợ cô ấy. Vì xác định không thể bỏ mặc vợ trong giai đoạn đứa trẻ còn trứng nước, tôi vẫn mong từng ngày để có thể thoát khỏi tình trạng này. Sống như vậy với tôi quá thống khổ. Dù thương xót vợ và đứa bé, tôi vẫn luôn hận cô ấy phản bội, hận số phận đã đẩy mình vào tình trạng ngang trái này. Sự hiện diện của họ trong căn nhà vẫn luôn nhắc nhở tôi về nỗi nhục bị cắm sừng, về nỗi chéo ngoe khi tôi là nạn nhân nhưng vẫn phải phục vụ người đàn bà gây đau khổ cho mình, chăm sóc đứa con của người khác. Có những lúc không chịu nổi, đang bế đứa trẻ cho vợ làm việc khác, tôi đặt nó xuống và bỏ đi, mặc kệ vợ muốn xoay thế nào thì xoay. Tôi vẫn luôn phải đấu tranh để không đuổi cô ấy ra khỏi nhà hoặc ra nhà trọ ở, bỏ mặc hai mẹ con một lần nữa. Xin mọi người hãy cho tôi lời khuyên, giúp tôi thoát khỏi cảnh mắc kẹt khổ sở này.